Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Đừng ra ngoài. Có người vào ký túc xá. Tôi thức khuya đọc tiểu thuyết. Trên điện thoại đột nhiên bật lên một tin nhắn. Tôi vô thức mở ra. Phát hiện đây là của lớp trưởng Đại Mỹ gửi. Đêm không ngủ làm trò đùa sao? Chưa đợi tôi đốm máy trả lời, Đại Mỹ lại gửi một tin nhắn nữa. Thứ đó chắc sắp đến phòng 203 rồi. Vừa rồi tầng 3 có người nửa đêm chớt. Kết quả đã xảy ra chuyện. Tôi vừa thông báo cho giáo viên xong. Thứ đó bây giờ đang ở tầng dưới. Lát nữa bạn sẽ giả vờ như đang ngủ. Nhớ chưa? Tôi vô thức nhìn về phía cửa ký túc xá. Ở đó tối đen. Không biết tại sao. Trong lòng tôi hơi hoảng sợ. Tôi là sinh viên năm nhất. Học trung bình. Dù sao cũng không phải là cuối lớp. Bình thường chơi với lớp trưởng cũng được. Cô ấy không đùa nhiều đâu. Cho nên nói tin nhắn hắn gửi tuyệt đối sẽ không có giả. Vé bút trước xảy ra chuyện rồi. Tầng 3 chắc là kẻ thù của tôi. Người điên và hắn không sợ chớt. Nhóm nhỏ. Có phải là bọn điên không? Tôi điều chỉnh độ sáng điện thoại đến mức thấp nhất để trả lời giám sát viên. Phải, đó là họ. Thành tích học tập không lên được, còn mỗi ngày tìm việc cho tôi. Không biết họ nghĩ gì. Hơn nửa đêm không ngủ chớt. Tôi có thể cảm nhận được sự tức giận của Đại Mỹ trên màn hình. Thư chỉ là con gái của giám đốc giáo dục. Bình thường dựa vào bản thân có mối quan hệ, khắp nơi thể hiện uy phong. Được rồi. Bị dính vào đồ bẩn. Bây giờ bạn còn đang xem điện thoại không? Tôi vừa định trả lời, lại cảm thấy có gì đó không ổn. Đại Mỹ đừng trả lời tin nhắn. Tôi nghe tiếng bước chân. Tôi để điện thoại dưới gối. Yên lặng nghe động tĩnh bên ngoài. Chụp ảnh đi. Nếu không có tiếng bước chân lang thang trong hành lang ký túc xá. Nghe có vẻ như đang đến gần ký túc xá của tôi. Tôi hơi nghiêng đầu. Thấy bạn cùng phòng của tôi ngủ. Tiếng ngáy không đúng thức ai cả. Mồ hôi lạnh lên người tôi. Mở mắt ra. Không, đó không phải là tiếng bước chân. Giống như một thứ dính hơn. Âm thanh bị kéo mạnh bò về phía trước. Gió tầng 3. Tôi ngồi dậy. Khó khăn nuốt một ngụm nước bọt. Từ lâu tôi đã nhìn thấy bóng dâm khủng bố. Kinh nghiệm của tiểu thuyết cho tôi biết, đây tuyệt đối không phải là người, cho nên Đại Mỹ nói biện pháp chắc chắn là không có tác dụng. Thứ đó ước tính còn 15 phút nữa là đến. Phòng 203 tôi vẫn còn thời gian. Không thể nằm chờ chớt. Tôi trèo qua giường bên cạnh và đúng thức Tiểu Thiển. Hắn mở miệng nói với tôi. Miểu Miểu, bạn có bệnh không? Đêm còn không cho người. Tôi chặn miệng hắn lại. Bảo hắn nghe động tĩnh ngoài cửa. Quả nhiên sắc mặt của hắn thoáng cái liền trắng bệch. Âm thanh đó là gì vậy? Tiểu Thiển mặt ngu ngốc. Chúng ta có 14 phút để trốn thoát. Không muốn chớt thì đi. Chúng mang đến những thứ không sạch sẽ. Bây giờ ở tầng 2. Tôi nói thật với cô ta. Thật à? Tiểu Thiển mặt không tin. Thật sự không cần phải nói dối bạn. Tôi vẫn còn một tuần. Trong phòng 203, ngoại trừ tôi và Tiểu Thiển, còn 2 cô gái nữa. Tôi tự tay hôn chân chạy đến cửa. Đặt tay lên trên. Bên ngoài vẫn là một con quái vật dính, khiến người ta sợ hãi. Khi nó gần đến đây, tôi sẽ mở cửa sổ và tạo ra âm thanh để dẫn nó qua. Đó là thời điểm hoàn hảo để chúng ta trốn thoát. Tôi cầm một cái cốc giấy, giữ chặt thành một quả bóng. Trong lòng tôi đoán được tốc độ của thứ đó. Tôi tự nhủ những con số. Đến lúc đó mở cửa sổ ra, đầu giờ nhìn vào cửa sổ phía kia của 207. Ném mạnh. Cốc giấy va vào kính. Âm thanh rõ ràng vào ban đêm. Chắc chắn thứ đó bị hút về phía đó. Sao rồi? Tiểu Thiển khẩn trương hỏi bên tai tôi. Lát nữa tôi mở cửa, đừng gây ra bất kỳ tiếng động nào. Đi theo tôi xuống lầu. Tốt nhất là không có tiếng bước chân, hiểu chưa? Biết. Một bạn nữ khác gật đầu. Tôi vừa nghe tiếng, vừa lấy điện thoại ra gửi tin nhắn cho lớp trưởng. Giờ bạn đang ở đâu? Cuối cùng bạn đã trở về chưa? Tôi đang ở ngoài lớp học. Vừa rồi chúng tôi ở trong lớp học giúp giáo viên sắp xếp bài kiểm tra. Giáo viên nói tôi nói dối. Hắn không tin tôi bỏ điện thoại vào túi. Mở cửa ký túc xá. Hành lang ký túc xá. Tiểu Thiển nắm chặt tay tôi. Tôi liếc nhìn vị trí của vật đó. Chỉ thấy có một bóng người gầy gò nửa nghiêng đầu. Hình như đang tìm cái gì đó. Nhưng bây giờ hẳn là vẫn chưa phát hiện ra bốn chúng tôi. Thời điểm tốt. Tôi chạy vài bước.
Lát nữa bảo họ nhanh lên. Đáng tiếc hai người kia sợ hãi nhìn chằm chằm vào thứ đó, không dám động đậy. Trong lòng tôi có chút tức giận, nhưng lại không dám lên tiếng. Bạn làm gì vậy? Tôi không có thời gian để nói về họ. Đành phải kéo Tiểu Thiển đi xuống cầu thang. Nhẹ nhàng, một âm thanh chói tai được cấy vào màng tai của tôi. Anh ơi, tôi quay đầu lại. Sợ hãi trong mắt. Chỉ thấy cô gái cách tôi không xa đang điên cuồng hét lên. Và một cô gái khác bên cạnh cô ta ngã xuống đất. Mắt nhìn chằm chằm như chuông đồng, móng tay không ngừng trên mặt đất. Âm thanh sắc nét. Phía sau cô ta dường như bị cái gì đó kéo. Cứu tôi! Cứu tôi! Bị kéo vào bóng tối. Tiếng khóc thảm thiết bỗng nhiên dừng lại. Tiểu Thiển há miệng không nói được gì. Chân Tiểu Thiển mềm không được, đặt tay lên tường. Cô gái đó đã chết. Tiếp theo, có thể là một trong ba chúng ta không? Tôi không dám nghĩ, bởi vì tôi đã nhìn thẳng vào thứ đó. Nụ cười kỳ lạ kia vẫn còn nhớ rõ. Hắn nhìn thẳng vào mắt tôi. Người tiếp theo chết có phải là tôi không? Nỗi sợ hãi chưa biết vào ban đêm chấm dứt suy nghĩ của tôi. Bây giờ vẫn là tìm được đại mí tốt nhất. Thế là tôi kéo Tiểu Thiển chạy như điên. Tiểu Thiển sợ hãi cắn răng, cũng chạy theo chúng tôi. Một cơn gió thổi qua, giống như ai đó đang thổi hơi lạnh sau cổ tôi. Đợi đã, chờ đã. Tiểu Thiển phía sau tôi chạy đến đây, không muốn bị bỏ lại một mình. Tôi quay đầu vô cảm. Đối với những người thích giữ chân, tôi không muốn cho một chút sắc mặt tốt. Mặt cô ấy hơi xấu hổ. Họ có thể đừng bỏ rơi tôi không? Tôi xin bạn. Tiếng Tiểu Thiển vang vọng trong khuôn viên trường trống trải. Tôi không khỏi nhíu mày. Là một động tác ám thị. Ngậm miệng lại. Bạn có thể theo tôi, nhưng thật sự gặp phải chuyện gì tôi sẽ không quan tâm đến bạn. Tôi liếc nhìn hắn, quần áo bẩn thỉu dính chút máu. Không thể giải thích được. Tôi mở điện thoại ra, đã gửi một tin nhắn cho Đại Mỹ. Bây giờ bạn đang ở đâu? Không thấy bạn. Vài giây sau, Đại Mỹ cẩn thận đẩy cửa phòng học ra. Nhìn nghiêm túc. Đã nói chuyện với chúng tôi. Vào đi. Tôi kéo Tiểu Thiển chạy thẳng đến lớp học. Ngay khi tôi bước vào cửa, hàng chục ánh mắt đặt trên người tôi. Bầu không khí hơi lạ. Trong đầu tôi bắt đầu có dấu hỏi. Ký túc xá nữ không sạch sẽ. Tại sao tất cả các bạn nam trong lớp đều ra ngoài? Một nhóm sinh viên đang ngồi đây. Cái này là để làm gì? Đang triệu hồi một nàng tiên đúng nhau với nàng tiên bút sao? Đại Mỹ lấy điện thoại ra, mở lịch sử trò chuyện với Phong Chỉ. Trên đây giải thích đầy đủ rằng hắn đang gặp nguy hiểm. 9 giờ 7 phút. Hắn gửi tin nhắn cho Đại Mỹ. Lớp trưởng bạn có đó không? Đại Mỹ trả lời. Có chuyện gì không lớp trưởng? Tôi sai rồi. Tôi sẽ không bao giờ tìm việc cho bạn nữa. Tôi cầu xin bạn cứu tôi. Cứu tôi. Đại Mỹ trả lời một dấu hỏi. Sau đó họ nói chuyện video trong 36 giây. Đại Mỹ lại hỏi. Bây giờ bạn còn ở đó không? Tôi đã nói với giáo viên rồi. Cho đến bây giờ 10, 13, Phong Chỉ vẫn chưa trả lời. Về phần hắn đi đâu? Chỉ chúng tôi biết. Phong Chỉ đâu? Bạn liên hệ lại với anh ta nhé. Giáo viên Tần thở dài. Tôi do dự vài giây rồi nói lời tạm biệt. Hắn đã chết. Giọng tôi vừa rơi xuống, cả lớp đều rất kích động. Thật à? Làm sao biết được? Thật sự đã chết sao? Tệ thật. Gây sốc cho tôi 800 năm. Nghe nói là nửa đêm trời bút tiên. Ai khiến hắn chết? Xung quanh bàn luận liên tục xảy ra. Tôi chỉ nói thẳng thôi. Lúc đầu tôi đang ngủ, sau đó lớp trưởng gửi tin nhắn cho tôi. Tôi cảm thấy hơi lạ. Đánh thức bạn cùng phòng, tìm cơ hội thoát khỏi ký túc xá. Khi xuống cầu thang, tôi không thể không nhìn lại. Chỉ thấy Phong Chỉ không có màu máu, cổ bị gãy. Bạn có bằng chứng không? Không biết là ai nói một câu. Máu trên người Tiểu Thiển không phải sao? Tôi trả lời. Có người gõ cửa. Tôi nghe tiếng xem. Đại Mỹ chần chờ mở cửa. Một bóng người quen thuộc chạy vào. Mặt tôi dữ dội. Đây không phải là một cô gái trong nhóm Phong Chỉ sao? Còn cùng ký túc xá với hắn. Sao cô ta không chết? Phong Chỉ đâu? Cô Tần đi lên liền hỏi tình hình. Phong Chỉ, hắn bị rớt chất. Nữ sinh vừa nói vừa khóc. Sắc mặt trắng bệch. Bùm. Cô Tần suýt chút nữa không đứng vững. Một tay giữ bàn giảng. Đây là con gái của bạn thân bà.
đồng thời cũng là học sinh của mình. Có chuyện xảy ra trong lớp học của mình, hắn làm giáo viên này còn không đúng nữa. Tôi có gan hỏi một câu. Phong Chỉ Chớt như thế nào? Nước mắt của Tiểu Thiển như hạt bị đứt dây. Rồi. Chúng tôi nửa đêm chơi mấy năm trước rất hắc, trò bút tiên. Phong Chỉ hắn không tin quỷ thần, cứ trực tiếp hỏi không nên hỏi. Không có gì lạ cả. Sau này khi Phong Chỉ nằm trên giường xem điện thoại di động, có gì đó không ổn. Lúc đầu cô ta cứ tự bóp cổ mình. Tiếng động của hắn rất lớn. Toàn bộ ký túc xá của chúng tôi đã thức dậy. Lúc đó cô ta đang gọi video, luôn kêu cứu. Chúng tôi cũng đã cố giúp cô ta, nhưng nó vô dụng. Đại Mỹ, tôi thì thầm tên lớp trưởng. Hắn đi tới. Tôi cố gắng kìm nén cơn hoảng loạn bên trong. Có bao nhiêu người trong lớp chúng ta? 19 cái. Sao vậy? Bạn hỏi cái này. Không có gì. Tôi suy nghĩ rất lâu rồi giơ tay lên. Cô giáo hỏi tôi có chuyện gì vậy? Đi vệ sinh. Sắc mặt của cô giáo Tần hơi không đẹp lắm. Cuối cùng vẫn để tôi đi. Lớp học không xa nhà vệ sinh. Chạy đi, chỉ 1-2 phút thôi. Đến cuối hành lang, một cuộc gọi thoại làm gián đoạn suy nghĩ của tôi. Tôi lấy điện thoại ra trả lời. Đối phương là lớp trưởng Đại Mỹ. Cảm ơn trời đất. Vừa gửi tin nhắn cho bạn cũng không gửi được. Bạn ở đâu? Bạn đã ở đâu? Tiếng hét phát ra từ điện thoại di động. Đủ để chứng minh. Tôi hơi bối rối. Nhìn lại lớp học sáng đèn. Vừa rồi Đại Mỹ không phải ở bên trong sao? Tôi giơ tay nói muốn lên. Nhà vệ sinh không phải hắn đều nghe thấy sao? Tôi ra ngoài đi vệ sinh. Bạn không nghe thấy trong lớp sao? Tốc độ của tôi càng ngày càng nhanh. Luôn có một linh cảm không rõ. Niễu Niễu, bạn có điên không? Tôi không thấy bạn. Bạn không đến lớp học. Tôi không tự giác nắm chặt điện thoại di động. Nếu Đại Mỹ gọi cho tôi bây giờ là thật. Vậy Đại Mỹ vừa rồi trong lớp học là ai?